hỏi buồn tâm.
sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm dặm dừa cao lũy trúc bờ la. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng nắng hàng cau xanh rạt rào, bên dàn tiền ly, bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh lại về qua.
màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xuân lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đã nói với thầy Tam, tôi tân á năm mà này tôi cưới luôn cho thằng Sáu. Ăn tân cho rồi tôi với anh đi làm xui. Ông xui đã nói với bà xui, dâu với dễ hiền xuống lứa lại vừa đôi. Ngày hôm nay tiệc sắp nho nó xong rồi, nếu tiệc được rồi tính luôn tiệc chỉ với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây nay mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm ra đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa là vui, ô vui quá xa là vui, ô vui quá xa bà con ơi. Sáng hôm nay quê tôi ra xem cô dâu.
Yeah.
còn chờ. Thank you.
sự cho bằng anh. Anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung. Bao hương hoa tình yêu thắm nồng con tim thành thơ, trong giấc mơ thơm nồng gọi ong bướm lại hòa nhạc. Quý ông quý bà là thì thân thân mến. Hôm nay thì ngày 18 là cậu mở của đỉnh đôi cho em Quân. Thì trước tiên này cậu mở lại thăm nhà vui của em lại tôi là hai em dạ yeah, hôm nay thì ngày cậu mở đỉnh đôi cho em thì như vậy đó là trước thì mời dụng ra đây mà năm thì không có mời như cậu chú bác gì đó nói chung là bên cánh hậu mình anh em gì đó lấy một ly rượu là để chúc mừng cho em A Quân nó ngày mai nó đi cưới vợ. À, xin mời để trước đây là một số của cậu đi cậu thì mời thầy chú mừng
lập gia đình. Cô ba chúc cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi phần quà nếu ông bà cô bác mình còn cái gì gửi cho người nhà thì chắc thì ta sẵn sàng con tiếp. Rồi sao nãy có cụ ra mời hả? Lượt một cái đồng bạc bạc. Trong buổi cưới vợ cô không có gì hơn cô tặng cho cháu một bánh mì để để dành ăn kẹo nha cho vợ ăn hả? Không phải cho vợ con. Con này của chị Thí Em con, nó không có gì đâu. Của ai? Thí Em hả? Rồi xin năm, rớt ruột cho xin năm. Thôi uống đi. Có cụ cho xin năm đi. Xin năm cụ đầy một ly đó chứ nhiêu uống đủ. Xin năm này vui của con, xin năm tặng cho con một phong bì để dành về mua dầu thơm sức. Như vậy thì phần quý bà, cô, dì, rồi mở chị hai có bài gì gửi cho chị hai mấy ngày mà vô của em chị hai cho không có gì tặng em không có gì mà cái đó cũng quý đeo vô mở ra đeo cho nó không à nó về đi chị hai cũng rất là mộc mạc chị hai không có gì chỉ có già thôi tặng cho em chị hai thì là duyên thật đấy ha. Bây giờ thế này coi như chúng ta tới thời điểm này thì cũng đã cái ngày lễ tân hôn nó thành công tốt đẹp thì thôi em cũng phải xá là cô vì dụ chị em ở đây đi và xá hai xá để cảm ơn những ngày cực khổ để lo cho em được thành công như tới giờ này ha. Em xá xá xin phép ha, xin vui ha đây em bạn. Bây giờ hoặc là tới tiết mục thì như bè bạn như nãy giờ anh chị chú cô bác rồi mở gì coi như đã xong rồi bây giờ còn phần tiết mục là bè bạn á, nếu như có bè bạn Quân hay là bè bạn của mấy đứa em gì đó cứ giờ cứ việc tiến chào bên đem vô đem vô chào đi rồi con cái này là thẳng cho chú để bộ nè, không có gì sai nha. Ba ông này nguyên nó nói lại thật nó nói luôn ba nói gì nói đi nhà tối nói quá trời đó nói đi coi á rồi cũng tặng tiền cho em nó về rồi con được phần nào hay phần đó chứ. Cái này sao nè, cái này là có một cái bao thơ rồi cái ra ngoài là sao đó bao thơ này của dì ba gửi dì ba ha. Rồi thôi ra nhận đây con này thì của em ha. Rồi cảm ơn em nhiều ha. Còn tiếp tục là bạn á, nếu như có ai tặng quà gì cho bạn Quân Hạ Quân thì có diễn tiến vào phía trên này không có thấy không? Thôi như thế này nha. Thì bây giờ nãy mình cũng nói cái bài rồi. Mấy ông thì mấy ông có nhất trí là cho em nó lại hoặc là xá gì đó. Dù sao đi nữa, hôm nay tính tới giờ phút này thì cũng mình thấy cũng đã thành công rồi đó. Thì em cũng xá hay xá quý ông đi để cảm ơn quý ông đã đến đây coi như là giúp và chia sẻ cho tới giờ mình đã thành công tốt đẹp rồi. Sao thế? Chế khỏi ha, được thôi cảm ơn. Bây giờ như thế này, cậu với mẹ đây đi cũng được. Em bó hai ly rượu. Tại vì nếu mà nói tính sinh thành á, thì hôm nay là khi cha mẹ đã lo cho em được là thành đôi với nhau rồi, đó là một công ơn rất lớn. Thì em cũng bưng hai ly rượu để lên cho cha với mẹ để mình tưởng nhớ công ơn của cha mẹ sinh thành dưỡng dạy mình có ngày hôm nay. Bên hai đi rượu mời ba mẹ. Mời đi đưa rượu cậu.
Rồi ông cậu đi. Vâng, và thưa quý vị, đi lũ trả lời hạnh phúc, sự lòng chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ tâm già, ơn sâu nghĩa nặng như là biển đông. Cảm ơn, cảm ơn em ha. Cũng đã có một cái phần đấy là mời để cha mẹ để mình tưởng nhớ mình con ơn sẽ thành những dạy như vậy, điều đó là mình có thay hai năm cũng là cảm ơn em luôn đó. Thì kính thưa quý vị, nếu như thằng tiếp một là tặng quà đã xong rồi để lại đáp rồi đó, coi như là xong thì bây giờ mình xin nói rằng là cái buổi lễ đại vui vì ông bà cho em luôn đến đây là kết thúc. Và cũng xin cảm ơn với ông bà cũng nhất thời gian để cho em làm một buổi lễ thành công tốt đẹp. Xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Xin cảm ơn chào ông bà. Và sau khi làm lễ xong thì cũng mời quý ông bà ở lại rồi dùng cháo nha nha để ly rượu. Thỉnh thoảng hát một vài bài hát cho nó vui nhà với cửa trong tối hôm nay. Xin cảm ơn rất nhiều và xin hết. Bao đau thương khô lụy trần gian anh gom vào mây, bao gian truân đôi nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biên cương anh một tay bút thần anh tô họa tranh, đem sức trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ.
trai xây điện đài gấm vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật nồng nàn bằng tình yêu say đắm, không dối gian không lọc lừa, không đắn đo không chần chừ, cần gì đâu phải ngỡ ngàng. Đời chỉ nhìn đôi ta trên trần gian thật tuyệt vời, niềm tin và sức sống không có ai ngăn được mình trên chuyến xe tâm tình, trên chuyến xe tốc hành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh, trong muôn đêm trong vạn ngày đông sang tây nào ai kia là xe chào thua, nói gì đố mơ đừng mong anh hiếm hoi hơn ngọc ngà châu báu trên trần gian. Trần gian chỉ mình anh đây mà thôi, em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Dòng sông mang theo tấm lòng con trai miền vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương. Này ngựa ô kiều vàng anh khấp xôn xao câu hò điệu ly bớ nàng ơi, mang qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh sao xuyến ly chung tình. Quan họ người ơi từ từ mà chim sao chàng từ lâu áo bay, ai đã qua cầu đôi mình duyên tình đậm sâu. Quan họ người ơi từ từ mà chim sao đến hẹn lại lên thiệp theo chàng một phen gió chàng một
ăn công tử hào hoa, những gái quê em quê các con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mô đen rất bảnh. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làm trong con em nhất làm ngoài. Tiếng vàng đồng anh công tử giàu sang, tiếng trung vàng em cô út hột xoàn. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dừng trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thích bò dê con gái thích lợn gà. Tài gái sắc, trai tài gái sắc, đám cưới thật là vui ghê. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 vỗ la rước dâu rộn ràng. Từng bừng pháo nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương, 500 con gà trống, 600 con vịt bầu. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng bò trâu nhiều lắm, thì đâu xá chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian trời, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh con em nhất trần. Anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê các con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mô đen rất bảnh. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làm trong con em nhất làm ngoài. Tiếng vàng đồng anh công tử giàu sang, tiếng trung vàng em cô út hột xoàn. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em có vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dừng trong làng mong đám cưới lai rai. Trai thích bò dê con gái thích lợn gà. Dâu là hai chỉ vàng hai chỉ ra, thành tiền nông là 10 triệu tiền Việt Nam đồng và một cặp nhẫn, cặp nhẫn cưới. Dạ hồi nãy con có nói gì là bốn ông đồ nhặt á, trong đó là có trà rượu cây bánh kem. Về cặp với đại đại nha. Trai tài gái sắc, trai tài gái sắc, đám cưới thật là vui ghê. Trăm thuyền đuôi tôm, 50 vỗ la rước dâu rộn ràng. Từng bừng pháo nổ, bia rượu cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Ăn mừng uyên ương, 500 con gà trống, 600 con vịt bầu. Nhất trai làng anh công tử chiều chơi, nhất gái quê em tươi mát trên đời. Nhà anh có ruộng bò trâu nhiều lắm, thì đâu xá chuyện tốn hao vất vả.
năm trăng mật đi khắp thế gian trời, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi, anh nhất hành tinh còn em nhất trần. Người ơi, ta hồng, ngựa ô,
đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung đầy sạc pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vui kia thắm mãi bên giàn trầu, mãi sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường năm độ tráng trang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới, đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhận cưới dây chuyền vàng. Cô dâu xinh xắn bên họ cô nàng miệng cười xinh xắn.
dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ, thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành suối mái trèo bơi, bên thanh bình ta sống thành we'll be right back.
xin đưa em về, về quê hương tuyệt vời. Đèn trăng treo tuốt trên cao, ánh sao như một ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa non xôn xao chào đón. Bầy chim mê sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng đưa con thuyền tình. Anh thấy không anh, anh thấy không anh, anh thấy không anh, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường tre che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm ngát hương hoa, có em theo anh vào nhà. Đường tre che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm ngát hương hoa, có em theo anh vào nhà. Rất hài lòng và vinh dự được sự tiếp đón quý tộc bên họ nhận ấy là nhiệt tình thân mật bạn đà. Thì cứ hôm nay thật là vui vẻ và long trọng trong bầu không khí vui tươi phấn khởi. Hôm nay hai em đến chùa Tiến Thành
đi đến kết quả của hôn nhân để xây dựng một tương lai tràn đầy hạnh phúc. Xin chúc một bài thơ để chúc mừng hai họ. Chúc mừng hai họ kết xuôi gia, thuận lòng vô nghệ hợp một nhà. Cha tài gây sắc gây cảm hứng, cha hiền gây đức xứng đáng xuôi gia. Sắc cầm què tình cung thủy, non phụng hoàng minh nghĩa đậm đà. Gia đình kỳ vọng dỗ tài quá, qua phượng hợp một nhà. Cha hiền đức xứng đáng nghệ thảo, gái thiết kinh xứng đáng dấu hiền. Từ đây hai họ càng vui đẹp, gia đình hạnh phúc giữa tứ vùng. Và bài thơ thứ hai tặng cho cô dâu chú rể là một ngày chính ngày hôm nay, hai em nắm tay nhau để anh tặng một bài thơ. Anh nắm tay em cùng sánh bước, áo dài tha thước dáng để chờ nên nghĩa phu thê. Tình trong nghĩa nặng em về với anh, đông lòng ta cạn biển đông, cụ hồng muốn cạn mạng nồng chứa trang. Trăm năm cách nghĩa đa hoàng, chiều anh đi trước mộng nàng theo sau. Dây dầu ôm lấy tháng cao, chúc cho hai em bên nhau trọn đời. Sao đến bà cô á, một ca khúc được mang tên Thương Nhau Lý Tờ. Thương Nhau Lý Tờ Hồng. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Quý vị cho chàng phát tay thật đồng nghiệp được không? Vâng, xin cảm ơn rất nhiều. Và xin mời em cho cái mình nè nữa. Oh,
con xin cảm ơn. Được một ngày vui